Việt Nam không làm nổi con ốc vít, câu này nghe rất quen phải không nào? Nó châm biếm nhưng cũng đầy trăn trở về ngành sản xuất của nước ta. Có người nghe câu này lần đầu thì bất ngờ, có người thì lại tâm đắc, một con ốc vít nhỏ xíu mà Việt Nam mình không làm được hay sao? Nhưng sự thật không đơn giản như vậy. Câu chuyện này là cả một bức tranh lớn về công nghiệp Việt Nam, về những khó khăn, thành công và cả những giấc mơ. Có thật là Việt Nam không làm nổi con ốc vít hay không? Trước tiên hãy tua ngược thời gian một chút về những năm 2000. Lúc đó Việt Nam bắt đầu thu hút những tập đoàn công nghệ lớn. Samsung, Canon, LG rồi sau này là Apple, Falcon, những ông lớn này lần lượt đặt nhà máy ở nước ta. Và đây là giai đoạn mà kinh tế Việt Nam chuyển mình mạnh mẽ. Từ một nước chủ yếu làm nông nghiệp, chúng ta bắt đầu mơ về những khu công nghiệp hiện đại, những sản phẩm made in Việt Nam xuất khẩu ra thế giới. Nhưng những tập đoàn này mang đến một bài toán rất khó. Họ cần hàng triệu linh kiện để sản xuất, nào là điện thoại, nào là tivi, nào là ô tô, nào là các loại máy móc khác nhau. Và trong số đó, có một thứ tưởng chừng nhỏ xíu nhưng cực kỳ quan trọng, đó là con ốc vít. Đừng coi thường những con ốc vít, bởi vì gần như thiết bị điện tử nào thì cũng cần đến những con ốc vít, các thiết bị cơ khí cũng vậy. Điều quan trọng là những tập đoàn lớn đổ bộ vào Việt Nam, họ muốn có số lượng ốc vít lớn, giá rẻ như cho và chất lượng thì phải đạt chuẩn quốc tế. Vào thời điểm đó, ngành công nghiệp phụ trợ của Việt Nam, tức là những cái ngành sản xuất linh kiện phụ tùng vẫn còn non trẻ. Việt Nam có thể làm ốc vít nhưng chủ yếu là loại dùng trong xây dựng, nội thất hoặc là những ngành nhẹ. Còn ốc vít cho điện thoại Samsung, cho xe Toyota hay là những thiết bị phức tạp hơn, đó là một thế giới khác. Để làm được cần máy móc tốt, thép hợp kim đặc biệt và công nghệ xử lý bề mặt cũng như quy trình kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt. Mà Việt Nam thời điểm đó thì chưa đủ sức, máy móc thì phải nhập, thép cũng phải nhập, chi phí đội lên, làm sao mà cạnh tranh nổi với hàng Trung Quốc hay là hàng Nhật Bản. Thế là những tập đoàn từ nước ngoài mới quay sang nhập ốc vít cũng từ nước ngoài. Và từ đây câu nói, Việt Nam không làm nổi con ốc vít ra đời. Ban đầu nó chỉ là nhận xét ở trong ngành, nhưng rồi báo chí và mạng xã hội nhảy vào, thế là nó viral khắp nơi. Vậy nên cần hiểu rõ, nếu bảo Việt Nam không làm được ốc vít thì đó là bất công lớn nhất với ngành công nghiệp của nước nhà. Sự thật là Việt Nam làm được ốc vít và đã làm từ lâu lắm rồi. Ví dụ như công ty Tự Thành Hải Phòng, họ đã sản xuất ốc vít chất lượng cao, xuất khẩu sang Nhật Bản, một trong những thị trường khó tính nhất trên thế giới. Vinamoto cũng chuyên làm linh kiện cho xe tải, xe khách, trong đó có ốc vít. Rồi hàng trăm những công ty nhỏ ở Bình Dương, ở Đồng Nai, ở Bắc Ninh, họ cũng làm đủ loại ốc vít, từ những cái ốc vít nhỏ xíu cho đến những cái ốc vít to làm cho những công trình cầu được. Vậy tại sao vẫn còn câu nói đó? Vấn đề không phải là làm được hay không, mà là làm được với chất lượng như thế nào, với số lượng như thế nào và quan trọng với giá cả như thế nào. Chúng ta cần một bức tranh để nhìn vào thị trường ốc vít hiện nay. Bạn có bao giờ nghĩ một con ốc vít bé tí nó lại quan trọng như thế không? Điện thoại, ô tô, máy bay, nhà máy điện, cầu đường, ốc vít có mặt ở mọi nơi. Thị trường ốc vít không chỉ là chuyện sản xuất mà còn là cuộc đua công nghệ, giá cả và chuỗi cung ứng. Những ông lớn đang dẫn đầu thị trường ốc vít trên thế giới gồm có Trung Quốc, Nhật, Đức và Mỹ. Và những ngành tiêu thụ ốc vít lớn nhất trên hành tinh của chúng ta, đó là ngành ô tô chiếm khoảng 30% thị trường, từ những chiếc xe ô tô bình dân cho đến những chiếc xe sang, rồi bây giờ có thêm những chiếc xe điện. Ngành xây dựng chiếm khoảng 25% với cầu, với nhà cao tầng, với đường sắt. Ngành điện tử thì chiếm khoảng 20% thị trường ốc vít, đó là điện thoại, đó là laptop, đó là tivi. Ngành hàng không và năng lượng như là máy bay, tuốc pin gió và nhà máy điện thì chiếm khoảng 15%. Trung bình một chiếc điện thoại smartphone, một chiếc điện thoại thông minh cần khoảng 10 cho đến 50 ốc vít nhỏ. Với kích thước từ 1 cho đến 3 mm, chúng cố định vỏ, bo mạch, pin và camera. Ví dụ iPhone thường dùng khoảng 20 cho đến 30 ốc vít, nhiều mẫu điện thoại giảm ốc vít bằng keo hoặc là khóa nhựa. Một chiếc TV thì cần khoảng 20 cho đến 100 ốc vít tùy vào kích thước. TV càng lớn thì càng cần đến nhiều ốc vít. Ốc vít giúp cố định khung, màn hình, bo mạch, loa, chân đế. Một chiếc ô tô sử dụng từ 3.000 cho đến 10.000 ốc vít tùy loại xe. Xe phổ thông cần khoảng 3.000 đến 5.000, xe sang hoặc xe điện có khi cần nhiều hơn. Ốc vít trong xe sẽ giúp cố định thân xe, động cơ, nội thất. Và một chiếc xe máy sẽ cần khoảng 100 cho đến 500 ốc vít cũng tùy loại. Chúng cố định thân, động cơ, bánh xe. Và nói đến ốc vít thì chắc chắn là phải nhắc đến Trung Quốc, nước đang sản xuất quá nửa số ốc vít trên toàn cầu. Họ là vua cả về số lượng lẫn giá cả. Trung Quốc sản xuất hàng tỷ con ốc vít mỗi năm, từ những loại rẻ nhất cho đến những loại xịn nhất. Nhưng tại sao ốc vít Trung Quốc lại mạnh đến như vậy? Bởi vì Trung Quốc có những vũ khí khiến họ gần như không có đối thủ. Trung Quốc có hàng nghìn nhà máy sản xuất ốc vít tập trung ở mọi nơi.
Thành phố Vĩnh Niên thuộc Chiết Giang được gọi là thủ phủ ốc vít của thế giới, với hơn 3.000 công ty chuyên sản xuất ốc vít. Nhờ lao động giá thấp, nguyên liệu dồi dào và dây chuyền tự động hóa, ốc vít Trung Quốc có giá rẻ hơn từ 20 cho đến 30% so với của Nhật hay là của Đức. Và đừng nghĩ Trung Quốc chỉ làm đồ rẻ và đồ không tốt. Họ đầu tư mạnh vào các máy CNC, robot, công nghệ 4.0. Nhiều công ty Trung Quốc giờ đã làm được ốc vít size số dưới 5 micromet, đủ sức cung cấp cho Tesla hay là Boeing. Nói tóm lại, không phải là Việt Nam không làm được ốc vít, mà là chưa đủ sức để chơi với những ông lớn trên toàn cầu. Nếu mà tự làm với chất lượng tương đương những nước hàng đầu về ốc vít thì có khi giá thành lại đắt hơn. Và câu nói Việt Nam không làm nổi con ốc vít chính là cách nói phóng đại để chỉ khoảng cách giữa Việt Nam và những nước khác. Nhưng các bạn đừng tự ti, bởi vì Việt Nam đã đi được rất xa. Ngành cơ khí và chế tạo của chúng ta đã có những bước tiến đáng tự hào trong những năm qua. Ví dụ như ô tô chẳng hạn, Việt Nam đã sản xuất và lắp ráp hầu hết các loại xe, từ xe con, xe tải đến xe khách. VinFast và các doanh nghiệp khác đều đang tăng tỷ lệ nội địa hóa. Ví dụ, VinFast đạt tỷ lệ nội địa hóa trên dưới 50%, có khi là con số còn cao hơn tùy dòng xe, nghĩa là rất nhiều linh kiện bao gồm ốc vít đã được làm tại Việt Nam. Còn với những chiếc xe máy, tỷ lệ nội địa hóa đã lên đến 85 cho đến 95%. Xe Honda, Yamaha mà các bạn chạy, phần lớn linh kiện đều là made in Việt Nam. Các công ty như là Tự Thành, Viettel Hightech, Hòa Phát đã sản xuất ốc vít, bu lông, linh kiện cơ khí và xuất sang Nhật, EU cũng như là Mỹ. Một ví dụ rất cụ thể đó là VinFast. Lúc mới ra thì họ phải nhập hầu hết các linh kiện kể cả ốc vít vì chưa có nhà cung cấp nội địa đạt chuẩn. Nhưng giờ VinFast đã hợp tác với hàng trăm công ty Việt Nam. Một chiếc VinFast có hàng nghìn chi tiết làm tại nước mình, từ ốc vít đến ghế và khung xe. Rồi Samsung, họ có hơn 200 nhà máy cung cấp tại Việt Nam, nhiều công ty làm linh kiện cơ khí bao gồm cả ốc vít. Dù chưa phải là nhà cung cấp trực tiếp, nhưng chúng ta đã là những nhà cung cấp gián tiếp. Những con số này chứng minh Việt Nam không chỉ làm được ốc vít mà còn đang tiến xa trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Và Việt Nam thậm chí còn làm được những thứ lớn lao hơn. Ví dụ như là ngành đóng tàu của chúng ta chẳng hạn. Chắc chắn là con tàu to hơn con ốc vít rất nhiều và trong tàu thì phải có ốc vít. Theo thống kê của một số tổ chức quốc tế, bạn có biết Việt Nam đang chiếm bao nhiêu % thị phần đóng tàu toàn cầu hay không? Con số là 0,61%, với sản phẩm chủ yếu là các loại tàu chở hàng tổng hợp, tàu công trình và dịch vụ hàng hải khác. Và ngành đóng tàu Việt Nam hiện đang đứng thứ 7 ở trên thế giới. Một trong những sự kiện đáng chú ý gần đây đối với ngành đóng tàu Việt Nam là việc hạ thủy những con tàu có giá trị rất lớn. Ví dụ như là con tàu trị giá 35 triệu đô la Mỹ mang tên là Trường Minh Dream vào năm 2024. Tàu này có chiều dài tổng thể 199,99 m và rộng 32,36 m. Toàn bộ các công đoạn chế tạo tàu do đội ngũ kỹ sư và công nhân của công ty đóng tàu Nam Triệu kết hợp với các nhà thầu trong nước thực hiện. Con tàu này được mệnh danh là có sức chứa bằng 3 chiếc Boeing, trở thành tàu cao tốc một thân lớn nhất Việt Nam tính đến lúc này. Ngoài tàu thương mại, Việt Nam cho thấy rõ năng lực đóng tàu tiên tiến của mình khi thực hiện và xuất sang châu Phi hàng chục tàu tuần tra cao cấp trong những năm gần đây. Còn ở lĩnh vực thủy điện chẳng hạn, những rotor khổng lồ, mỗi chiếc nặng 1.000 tấn là trái tim của nhà máy thủy điện Sơn La, nhà máy thủy điện lớn bậc nhất Đông Nam Á vào thời điểm hoàn thành. Những phần này đã được vận chuyển và lắp đặt một cách chính xác nhờ một trục cầu đặc biệt do Việt Nam tự sản xuất. Trục cầu này có khả năng nâng hạ kết cấu lên đến 1.200 tấn, sản phẩm của một xí nghiệp cơ khí tại Ninh Bình. Từ giai đoạn chế tạo, vận chuyển qua những cung đường núi hiểm trở đến khâu lắp đặt tại công trường, tất cả đều được thực hiện bởi đội ngũ kỹ sư và công nhân Việt Nam. Thế nên, lâu nay, không ít ý kiến cho rằng ngành cơ khí Việt Nam chỉ có thể sản xuất những sản phẩm đơn giản, thậm chí bị ví von là không làm nổi con ốc vít là sai lầm. Từ những câu chuyện kể trên, chúng ta có thể thấy rằng cơ khí Việt Nam, công nghiệp Việt Nam cũng tiến xa chứ không đơn giản như những gì mà chúng ta hay đọc được trên mạng xã hội. Hiện nay, các doanh nghiệp cơ khí Việt Nam đã có thể sản xuất đa dạng các sản phẩm, từ những chi tiết nhỏ phục vụ đời sống hàng ngày đến các thiết bị phức tạp sử dụng trong các ngành công nghiệp trọng điểm. Trong lĩnh vực năng lượng, các bộ phận của nhà máy thủy điện, tuốc pin gió hay các cấu kiện lớn hơn cho nhà máy nhiệt điện đều có dấu ấn của những nhà sản xuất trong nước. Ngành giao thông cũng ghi nhận những sản phẩm như là cầu thép, kết cấu hạ tầng hay thậm chí là các linh kiện cho ngành đóng tàu. Những thành tựu này không chỉ giúp giảm sự phụ thuộc vào nhập khẩu mà còn mở ra cơ hội để Việt Nam tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu. Và Việt Nam đã sản xuất được ốc vít từ lâu lắm rồi.